Nó cắt nè mọi người. Tới rồi. Mình lội rồi chứ. Tới ngoài đây để quay con 105 á cả nhà. Lội với há là mệt luôn. Nè. Đại hội má tóc luôn. Chúng tôi đây. Đây là trong 105 này cả nhà. Mà 105 nó sắp vô, não vô mình sẽ quay nha. Giờ mình quay hai con 70 nó đang tiến thẳng vô đây nha mọi người. Mệt đó. Khỏi như chó. Đó. Con chạy trước và con chạy sau. Con 105 gần vô nha cả nhà. Này là 2 chiếc.
Mình đứng ở chính giữa cho tiện rồi. Vừa quay được 2 con 70 mà vừa quay được 105 nữa. Khá là tiện. về đứng này đi, xíu về. Mày nhai không? Nãy thằng Đúc đi mày hao hứng lắm mà.
Em đỡ không biết.